hai đứa mình rồi ha. để hàng còn để chút chơi. Là những cái nào mà có lỗ á, chú gà keo tiếp về xong bắt đầu chút xíu cái chú phải mài lại. Cái đó là trường hợp nào mà nếu có lỗ á chú mới chết, còn không có thì họ đâu có chết chi.
Bye.